Căn tu không phải là khổ nạn, mà là đặc ân, sứ mệnh của những linh hồn thức tỉnh. Nếu bạn luôn thấy mình lạc lõng, khổ nhiều hơn người khác, có thể đó không phải là nghiệp xấu, mà là căn tu đang thức tỉnh. Nhưng điều nguy hiểm nhất không phải là có căn tu, mà là mang căn tu mà không biết mình đang đi sai đường. Và rất nhiều người đang khổ chính vì điều này. Chúng ta cùng tìm hiểu ngay bây giờ. Phần 1. Nỗi sợ phải đi tu và sự hiểu lầm về căn số. Khi nghe ai đó nói mình có căn tu, phản ứng đầu tiên của đại đa số người Việt là sợ hãi. Họ sợ phải từ bỏ gia đình, sợ phải cạo đầu, sợ rời xa những người thân yêu và bước vào cuộc sống khổ hạnh nơi cửa chùa. Nỗi sợ ấy đôi khi khiến người ta trốn tránh, phủ nhận chính những cảm xúc tâm linh đang trỗi dậy trong lòng. Nhưng bạn ơi, đây là một sự hiểu lầm to lớn về khái niệm tu. Tôi muốn kể cho bạn nghe câu chuyện về một người phụ nữ thành đạt, chỉ có tất cả, nhưng luôn cảm thấy bị hành bởi những giấc mơ và sự nhạy cảm kỳ lạ. Chị trốn chạy bằng cách vùi đầu vào kiếm tiền và những cuộc vui, để rồi cuối cùng chị đổ bệnh vì kiệt sức. Khi đứng giữa ranh giới sinh tử, chị mới nhận ra căn tu không bắt chị phải bỏ con cái hay sự nghiệp. Nó chỉ yêu cầu chị thay đổi cách sống. Tu không phải là đi trốn đời, mà là đem sự tỉnh thức vào giữa đời. Người mang căn tu sâu dày thực chất là những người được chọn để làm hoa sen giữa bùn. Sứ mệnh của bạn không nhất thiết là trở thành một tu sĩ, mà có thể là một người mẹ biết dạy con bằng lòng từ bi, một người sẽ biết đối xử tử tế với nhân viên. Khi chị ấy hiểu ra điều này và bắt đầu tu tập tại gia, mọi sự cơ hành bỗng nhiên biến mất. Cuộc đời chị trở nên nhẹ nhàng, sự nghiệp lại thăng tiến vì chị làm việc bằng tâm thế phụng sự, chứ không phải chiếm hữu. Căn tu thực chất là một lời mời gọi bạn sống một cuộc đời có ý nghĩa hơn, chứ không phải là một bản án giam cầm. Câu chuyện tiếng chuông giữa lòng thành phố. Mở đầu cơn bão trong lòng người thành đạt. Nam là một kiến trúc sư nổi tiếng, tài năng và giàu có. Nhưng đằng sau những bản vẽ triệu đô là một tâm hồn vụn vỡ. Anh luôn thấy mình lạc lõng trong chính những buổi tiệc xa hoa. Đêm đêm, Nam bị hành hạ bởi những cơn bóng đè, những giấc mơ kỳ lạ về những ngôi chùa cổ và một cảm giác thúc giục vô hình mà anh gọi là sự xui xẻo. Chắc mình bị nghiệp quật, Nam tự nhủ và cố vùi đầu vào rượu, vào công việc để trốn chạy cái cảm giác có căn mà người ta hay bàn tán. Thắt nút khi sự trốn chạy dẫn đến ngõ cụt. Đỉnh điểm là khi dự án tâm huyết nhất của Nam bị hủy, sức khỏe suy kiệt và mối quan hệ với gia đình trở nên căng thẳng. Anh tìm đến một vị thầy với tâm thế của kẻ đi giải hạn. Nam, thưa thầy, có phải con có căn số nên bị hành cho khổ sở thế này không? Con chưa muốn đi tu, con còn vợ con, còn sự nghiệp. Vị thầy mỉm cười, anh lầm rồi. Căn tu không phải là sợi dây thừng buộc anh vào cửa chùa. Nó là chiếc la bàn giúp anh không lạc lối giữa rừng sâu. Vị thầy không khuyên Nam cạo đầu, cũng không bảo anh bỏ việc. Thầy chỉ dạy anh cách thiết kế bằng tâm từ. Nam trở về vẫn là kiến trúc sư đó, nhưng cách anh làm việc đã khác. Thay vì chạy theo lợi nhuận tối đa bằng mọi giá, anh tập trung vào việc tạo ra những không gian sống xanh, bền vững và an lạc cho khách hàng. Anh học cách lắng nghe nhân viên thay vì quát tháo. Anh dành thời gian tĩnh lặng mỗi sáng để hiểu chính mình trước khi đối mặt với áp lực. Kỳ lạ thay, từ khi Nam chấp nhận căn tu của mình theo cách đó, những cơn mất ngủ biến mất. Công việc của anh không những không lùi lại mà còn thăng hoa rực rỡ, vì mỗi công trình anh tạo ra đều mang hơi thở của sự bình yên. Anh nhận ra căn tu chính là một đặc quyền để anh nhạy cảm hơn với nỗi đau của người khác, từ đó sống một cuộc đời phụng sự đầy ý nghĩa. Bạn không cần phải rời bỏ thế gian để tu hành. Bạn chỉ cần mang sự tỉnh thức vào trong từng hơi thở, từng hành động nhỏ nhất. Đừng sợ hãi khi thấy mình khác biệt, đó là vì bạn được chọn để thắp sáng góc thế gian nơi bạn đang đứng. Phần 2. Đặc ân được chọn để chữa lành khi nỗi đau là một chứng chỉ. Nhiều người oán trách tại sao tôi lại nhạy cảm với nỗi đau của người khác đến thế. Tại sao tôi lại khổ tâm vì những chuyện không phải của mình. Họ coi căn tu là một gánh nặng tâm lý. Nhưng thực tế, sự nhạy cảm ấy là một đặc ân.
Chỉ những người từng đi qua cơn bão mới biết cách che ô cho người khác. Chỉ những người từng nếm trải nỗi đau thấu xương mới có đủ sự thấu cảm để chữa lành vết thương cho nhân gian. Hãy nhìn vào câu chuyện của một chàng trai trẻ từng dấn thân vào con đường lầm lỗi, nghiện ngập và bị xã hội ruồng bỏ. Sau một biến cố lớn, anh thức tỉnh và tìm về với Phật Pháp. Anh nhận ra mình mang căn tu qua sự xót thương vô hạn dành cho những người cùng cảnh ngộ. Thay vì vào chùa tu kín, anh chọn ở lại giữa đời, lập ra những hội nhóm cứu giúp người lầm lỗi. Anh nói, nếu tôi không có căn tu để cảm nhận nỗi đau của họ, tôi đã bỏ mặc họ lâu rồi. Chính những thử thách cơ hành mà anh trải qua trước đó đã trở thành chứng chỉ để anh nói chuyện và chạm đến trái tim của những người khốn khổ nhất. Căn tu cho bạn một trái tim không có lớp vỏ bọc, một trái tim biết đau nỗi đau của đồng loại. Đó là một quyền năng, vì thế giới này đang rất thiếu những người biết thương nhau bằng sự thấu hiểu sâu sắc như vậy. Đừng khóc vì trái tim mình quá mỏng manh. Hãy tự hào vì bạn có đủ dung lượng để ôm lấy nỗi đau của nhân gian. Bàn tay mang sẹo và phép màu chữa lành. Quân từng là một gã trai vứt đi theo đúng nghĩa đen trong mắt xã hội. Những năm tháng tuổi trẻ của anh chìm trong khói thuốc, những cơn say và sự ruồng bỏ của gia đình. Anh từng hận cuộc đời, hận sự nhạy cảm quá mức khiến anh luôn cảm thấy cô độc. Lúc đó, Quân coi sự nhạy cảm ấy là một cái án tù. Sau một tai nạn kinh hoàng khiến anh cận kề cái chết, Quân tỉnh dậy trong một trạng thái lạ lùng. Anh không còn thấy oán hận mà chỉ thấy một nỗi xót xa vô hạn khi nhìn vào đôi mắt của những người cũng đang lạc lối như mình. Anh nhận ra mình có căn tu không phải để lên tòa sen mà để xuống tầng sâu của xã hội. Quân bắt đầu hành trình tại một trung tâm cai nghiện và các mái ấm tình thương. Có một chàng trai trẻ tên Lầm Lì, hung dữ, chẳng ai tiếp cận nổi. Nhưng Quân chỉ cần ngồi xuống, đưa đôi bàn tay đầy những vết sẹo cũ ra và nói, tôi không đến để dạy bảo cậu, tôi đến vì tôi cũng từng đau đúng chỗ mà cậu đang đau. Chỉ một câu nói đó, bức tường phòng thủ của chàng trai kia sụp đổ. Họ ôm nhau khóc. Những người bình thường có thể cho lời khuyên, nhưng chỉ người mang căn tu như Quân mới có thể cho sự đồng cảm xuyên thấu. Quân nhận ra rằng những nỗi đau trong quá khứ chính là tấm bằng chứng chỉ quý giá nhất mà vũ trụ cấp cho anh. Nếu không có căn số để đi qua bóng tối, anh đã không có đủ ánh sáng để dẫn lối cho người khác. Căn tu đã biến những vết sẹo của anh thành những viên ngọc, biến một kẻ bỏ đi thành một vị thầy giữa đời thường. Đừng hỏi tại sao bạn lại khổ hơn người khác. Hãy hiểu rằng bạn đang được tôi luyện để có đủ nội lực ôm lấy nỗi đau của nhân gian. Trái tim mỏng manh của bạn thực chất là một đặc quyền để chữa lành thế giới. Phần 3. Chuyển hóa nghiệp căn thành huệ căn. Bài học về sự thuần phục. Người có căn tu thường gặp những sự trùng hợp kỳ lạ hoặc những dự cảm không lành. Nhiều người chọn cách đi cúng bái, cắt căn hay tìm thầy bà để giải hạn. Họ coi căn tu như một loại nợ cần phải trả. Nhưng nhân quả vốn không thể cắt bằng tiền bạc hay lễ vật. Cách duy nhất để hết bị hành là thuần phục. Thuần phục ở đây không phải là cam chịu, mà là chấp nhận việc mình là một linh hồn có sứ mệnh tu tập. Có một người đàn ông liên tục gặp thất bại trong kinh doanh, dù anh là người rất tài giỏi và chăm chỉ. Cứ đến khi sắp thành công là lại có chuyện xảy ra. Sau nhiều năm đau khổ, anh gặp được một vị thiền sư. Vị thầy nói, cửa này đóng lại là để con tìm thấy cửa khác. Anh bắt đầu dành thời gian thiền định, ăn chay và buông bỏ sự hiếu thắng. Kỳ lạ thay, khi tâm anh bình an, không còn cầu mong giàu có, thì những cơ hội kinh doanh bền vững lại tự tìm đến. Anh nhận ra trước đây, anh bị khảo là vì anh dùng tài năng của mình vào việc tư lợi quá nhiều. Khi anh chuyển sang kinh doanh vì nhân sinh, lấy lợi ích cộng đồng làm đầu, mọi sự trở nên hanh thông. Đây chính là quá trình chuyển hóa nghiệp căn, nợ cũ, thành huệ căn, trí tuệ mới. Khi bạn không còn chống lại dòng chảy của tâm linh, dòng chảy đó sẽ nâng thuyền bạn đi xa hơn bất cứ sự nỗ lực mù quáng nào. Cánh cửa bị khóa và dòng chảy của số phận. Vinh là một con hổ trong giới bất động sản. Anh thông minh, quyết đoán và luôn tin rằng nhân định thắng thiên. Thế nhưng, một lời nguyền quái ác như bám lấy anh cứ mỗi khi Vinh sắp đặt bút ký một hợp đồng lớn trị giá hàng tỷ đồng.
thì một sự cố hy hữu lại xảy ra. Khi thì đối tác gặp nạn, khi thì chính sách thay đổi đột ngột. Sau 3 lần trắng tay ngay sát vạch đích, Vinh rơi vào khủng hoảng. Anh đi khắp nơi cúng bái, bỏ hàng đống tiền để cắt căn, giải hạn vì nghĩ mình bị quở phạt. Nhưng càng lễ bái, tâm anh càng loạn, tiền bạc cứ đội nón ra đi. Trong cơn bế tắc, Vinh tìm đến một thảo am nhỏ. Vì thầy ở đó nhìn anh rồi nói, con không phải bị nợ trần, mà là đang bị khảo tâm. Con có căn tu, nhưng lại dùng trí tuệ đó để mưu cầu vinh hoa cá nhân quá lớn. Vũ trụ đóng cửa này là để buộc con phải nhìn thấy một lối đi khác. Vinh bừng tỉnh. Anh bắt đầu học cách thuần phục. Anh ngưng việc chạy vầy tiền bạc để cúng giải. Thay vào đó, anh dùng thời gian để thiền định và ăn chay. Anh nhận ra bấy lâu nay mình kinh doanh dựa trên sự thao túng và chèn ép đối thủ. Vinh quyết định quay lại thương trường, nhưng với một tâm thế mới, kinh doanh vì nhân sinh. Anh đầu tư vào các dự án nhà ở xã hội giá rẻ, chấp nhận lợi nhuận thấp để người nghèo có nhà. Kỳ lạ thay, khi anh không còn khao khát chiếm hữu, các nguồn lực tự nhiên đổ về. Những đối tác uy tín tìm đến anh vì sự tử tế, công việc hanh thông một cách kỳ lạ. Vinh hiểu rằng căn tu không phải là để anh khổ, mà là để uốn nắn anh từ một kẻ tham cầu trở thành một người kiến tạo giá trị. Khi anh ngừng chống lại nghiệp, anh đã chạm tay vào huệ. Đừng tìm cách cắt đứt căn duyên của mình, hãy học cách nương theo nó. Khi tâm bạn chuyển từ tư lợi sang phụng sự, những khó khăn sẽ tự khắc biến thành những bậc thang đưa bạn đến đỉnh cao mới. Phần 4. Sứ mệnh làm ngọn hải đăng giữa dòng đời hối hả. Chúng ta thường nghĩ mình nhỏ bé và việc mình có căn tu hay không chẳng ảnh hưởng gì đến thế giới. Nhưng bạn có biết năng lượng của một người tỉnh thức có thể làm dịu đi sự nóng nảy của hàng trăm người xung quanh. Người mang căn tu đang mở chính là những ngọn hải đăng thầm lặng. Nhiệm vụ của bạn không phải là đi thuyết giảng đạo lý, mà là sống sao cho bình an để người khác nhìn vào thấy nhẹ lòng. Câu chuyện về một cô gái làm công nhân trong một xưởng may đầy áp lực. Xung quanh cô là tiếng máy nổ, tiếng la mắng và sự mệt mỏi. Nhưng cô gái ấy mang căn tu từ nhỏ. Cô luôn giữ nụ cười hiền hậu, làm việc chăm chỉ và thường xuyên giúp đỡ những người xung quanh. Mỗi khi có ai đó giận dữ, cô chỉ im lặng và gửi đi sự bình an. Dần dần, cả phân xưởng ấy thay đổi. Người ta bớt chửi bới nhau, bớt ganh ghét nhau chỉ vì có sự hiện diện của cô. Cô chính là một vị Bồ Tát giữa đời thực. Bạn có căn tu, có nghĩa là bạn có trách nhiệm giữ cho ngọn đèn tâm mình luôn sáng. Giữa một thế giới đầy bóng tối của sự tham lam và oán hận, sự bình an của bạn chính là sự cứu độ. Bạn không cần làm gì vĩ đại, chỉ cần sống tỉnh thức trong từng phút giây. Đó đã là đặc ân lớn nhất mà bạn dành cho cuộc đời này. Phần 5. Cái giá của sự thức tỉnh, cô độc để trưởng thành. Đừng buồn khi thấy mình ngày càng ít bạn bè hay không còn tìm thấy tiếng nói chung với những cuộc trò chuyện phiếm. Sự cô độc của người mang căn tu là một sự cô độc cần thiết, gọi là độc cư giữa đám đông. Để một đóa hoa sen nở rộ, nó cần có một khoảng không gian riêng, không bị quấy rầy bởi cỏ dại. Sự cô độc này cho bạn thời gian để đối diện với chính mình, để soi rọi những góc khuất trong tâm hồn. Có một nghệ sĩ nổi tiếng, sau khi tìm thấy căn tu của mình, anh bắt đầu rút lui khỏi ánh đèn sân khấu đầy thị phi. Anh chọn sống giản dị trong một ngôi nhà nhỏ vùng ngoại ô. Những người bạn cũ nói anh hết thời hoặc bị hâm. Ban đầu anh cũng thấy chạnh lòng, nhưng sau đó anh nhận ra đây là thời gian hạnh phúc nhất đời mình. Anh không còn phải gồng mình để làm hài lòng thiên hạ. Anh học cách trò chuyện với chính mình, với thiên nhiên. Dính trong sự cô độc ấy, tài năng nghệ thuật của anh thăng hoa một cách thuần khiết nhất. Anh nhận ra sự cô độc chính là món quà để anh tìm thấy bản lai diện mục của mình. Nếu bạn cũng đang cảm thấy cô đơn trên con đường tâm linh, hãy nhớ rằng những vì sao sáng nhất luôn đứng một mình giữa bầu trời đêm. Sự cô độc ấy là để bạn chuẩn bị cho một sự kết nối rộng lớn hơn, kết nối với vạn vật và chư Phật. An từng là một ngôi sao trong ngành truyền thông, luôn bao quanh bởi đám đông tung hô và những buổi tiệc không hồi kết. Thế nhưng, ẩn sau lớp vỏ hào nhoáng, An luôn cảm thấy một sự rỗng tuếch đến lạ kỳ. Cô mang trong mình một căn tu nhạy cảm đến mức có thể cảm nhận được sự giả dối đằng sau những nụ cười xã giao.
Một ngày, An quyết định từ bỏ tất cả để chuyển về một thị trấn nhỏ, làm công việc của một người thợ gốm thủ công. Bạn bè nói cô chập mạch, người đời bảo cô hết thời. An đối mặt với sự cô độc tận cùng. Trong ngôi nhà nhỏ ven đồi, không còn tiếng chuông điện thoại, chỉ còn tiếng gió và tiếng đất sét chuyển mình. Nhưng chính trong sự độc cư ấy, An không hề cô đơn. Cô nhận ra mình đang kết nối sâu sắc hơn với chính mình. Cô không còn phải gồng mình diễn vai người thành đạt. Mỗi chiếc bình gốm An làm ra đều mang một năng lượng bình an kỳ lạ, khiến bất cứ ai cầm vào cũng thấy lòng dịu lại. Một năm sau, thị trấn ấy bỗng trở nên yên bình hơn. Những người hàng xóm vốn hay lời ra tiếng vào khi đi ngang qua xưởng gốm của An, thấy dáng vẻ thông dong, nụ cười hiền hậu của cô, họ tự nhiên thấy bớt nóng nảy. Cô chẳng thuyết giảng một lời nào, nhưng sự hiện diện của cô như một ngọn hải đăng tĩnh lặng, âm thầm điều chỉnh tần số năng lượng của cả vùng đất đó. An hiểu rằng sự cô độc trước kia là để cô gột rửa những tạp âm, còn sự tĩnh lặng hiện tại chính là sứ mệnh. Cô không cần phải đi cứu độ thế giới bằng những điều vĩ đại, cô chỉ cần giữ cho ngọn đèn tâm mình luôn sáng giữa dòng đời hối hả. Đừng sợ hãi sự cô đơn khi bước đi trên con đường tâm linh. Đó là lúc bạn đang tích tụ ánh sáng. Khi ngọn đèn trong bạn đủ sáng, bạn sẽ trở thành điểm tựa bình an cho muôn người mà không cần thốt lên một lời đạo lý nào. Phần 6. Lời hứa từ tiền kiếp trở về để yêu thương. Phần kết của mọi sự chuyển hóa tâm linh luôn là sự trở về với tình yêu thương không điều kiện. Người có căn tu là những người đã hứa từ tiền kiếp rằng tôi sẽ trở lại để giúp đỡ mọi người. Tất cả những giấc mơ, những thay đổi ngũ quan, những thử thách cơ hành, tất cả chỉ là những hồi chuông báo thức để nhắc bạn thực hiện lời hứa đó. Câu chuyện cuối cùng về một vị bác sĩ mang căn tu sâu dày. Ông dùng cả đời mình để cứu chữa cho những bệnh nhân nghèo. Khi được hỏi tại sao ông lại vất vả như vậy, ông mỉm cười nói: tôi cảm thấy mình đã nợ họ từ lâu lắm rồi, giờ là lúc tôi trả nợ bằng niềm vui. Ông không coi mình là người ban ơn, ông coi mình là người đang thực hiện sứ mệnh. Khi bạn nhìn cuộc đời bằng ánh mắt của người thực hiện sứ mệnh, bạn sẽ thấy mọi khổ đau đều có ý nghĩa, mọi gặp gỡ đều là nhân duyên. Căn tu không làm bạn cao quý hơn người khác, nó chỉ làm bạn nợ cuộc đời này nhiều tình thương hơn. Hãy đón nhận nó như một đặc ân thiêng liêng. Hãy lau khô nước mắt, mỉm cười và tiếp tục bước đi trên con đường từ bi. Bạn không đơn độc, vì mỗi bước chân của người tỉnh thức đều có hoa sen nở rộ dưới gót chân, và ánh sáng của chư Phật sẽ luôn soi sáng hành trình trở về của bạn. Lời hứa dưới gốc Bồ Đề và hành trình trở về. Bác sĩ Minh là một người kỳ lạ. Trong khi các đồng nghiệp mải mê với những phòng khám tư đắt đỏ, ông lại dành toàn bộ ngày nghỉ để lặn lội đến những vùng cao hẻo lánh, nơi người dân còn chẳng biết mặt viên thuốc. Từ khi còn nhỏ, Minh đã luôn có những giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ, ông thấy mình đứng giữa một cánh đồng đầy những tiếng rên xiết vì bệnh tật, và một giọng nói vang lên: đừng quên lời hứa của con. Chính căn tu ẩn hiện trong tiềm thức đó đã thúc đẩy ông chọn ngành y, dù gia đình từng ngăn cản vì sợ ông cực khổ. Có lần, một bệnh nhân nghèo hỏi ông: bác sĩ ơi, sao bác tử tế với chúng tôi thế? Bác chẳng lấy một đồng, lại còn cho thêm quà. Minh dừng tay, nhìn vào đôi mắt đục mờ vì sương gió của cụ già, rồi mỉm cười nhẹ nhõm: cụ đừng ngại, có lẽ từ kiếp nào đó tôi đã nợ cụ một lời hứa sẽ quay lại chăm sóc cụ. Bây giờ được gặp lại là tôi đang được trả nợ trong hạnh phúc đấy chứ. Ông nhận ra rằng những lần bị cơ hành với những nỗi đau tinh thần từ trẻ không phải là để hành hạ ông, mà là để ông hiểu thấu cái khổ của nhân gian. Căn tu của ông không nằm ở áo cà sa, mà nằm ở đôi bàn tay ấm áp mỗi khi chạm vào vết thương của bệnh nhân. Khi mình bước đi trên những con đường đất đỏ dưới ánh hoàng hôn, ông không cảm thấy mệt mỏi. Ông thấy lòng mình nhẹ tênh như cánh hoa rụng. Ông hiểu rằng căn tu chính là một tấm vé khứ hồi để trở về với yêu thương. Mỗi bệnh nhân ông gặp đều là một nhân duyên cũ, và mỗi nụ cười của họ là một đóa sen nở rộ dưới gót chân ông trên hành trình tỉnh thức. Bạn mang căn tu, nghĩa là bạn đang mang một món nợ của tình thương. Đừng sợ hãi, hãy mỉm cười đón nhận. Bởi khi bạn bắt đầu trao đi yêu thương không điều kiện,
cũng là lúc bạn hoàn thành lời hứa thiêng liêng từ tiền kiếp và tìm thấy thiên đường ngay giữa nhân gian. Căn tu là một món quà, không phải một gánh nặng. Hãy trân trọng nó, nuôi dưỡng nó và dùng nó để sưởi ấm thế gian này. Cảm ơn bạn đã đi cùng tôi suốt hành trình thức tỉnh này. Chúc bạn luôn bình an dưới ánh hào quang của Phật Pháp. Nếu những lời này chạm đến bạn, đó không phải là ngẫu nhiên. Hãy ở lại, đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ, để mỗi ngày chúng ta cùng nhau lắng nghe, soi sáng nội tâm và tiếp tục bước đi trên con đường tỉnh thức.